Hello, chào mọi người nha. Chào mọi người đã đến với channel của mình. Và mình là DHG Mobile. Thì hôm nay mình sẽ chơi vị tướng Nagaroth với trang phục là hỏa binh địa ngục, chiến binh địa ngục, chiến binh hỏa ngục. Tên này đọc cũng khó đấy. Rồi, mình sẽ chơi Nagaroth trong trang phục chiến binh hỏa ngục trong bản liên quân bản test của liên quân thử nghiệm Việt Nam đấy. Rồi, trang phục này nó mới ra ở trong bản test của thử nghiệm thôi. Ở Việt Nam thì cũng chưa có, chắc là khoảng 2 tháng nữa là trang phục này mới ra mắt ở liên quân Việt Nam. Rồi, mình sẽ đi đường rừng thôi. Đây các bạn thấy không, quái rừng, quái đây là quái bùa đỏ đấy, rất là đẹp mắt nha. Khác, quái này là khác so với ở bản chính của liên quân Việt Nam. Đây, hiệu ứng của con Nagaroth này rất là đẹp đây. Các bạn thấy tím tím không? Đây mình chém lên xem nha. Đây, thấy chưa, màu tím nhá. Mình thấy đổi khá là, hình như là có 2 màu đấy, đỏ tím vàng xanh trắng gì đây, 3-4 màu đây các bạn. Hiệu ứng màu rất là đẹp. Ở video sau mình sẽ làm test vị tướng Violet cho các bạn xem nhé. Vì mình mua được cái trang phục phi công trẻ của Violet ấy, rất là đẹp, trang phục đấy rất là đẹp đấy. Rồi, mạng đầu dành cho mình rất là hay. Ở trên top lại có giao tranh này. Đâu, đường rồng các bạn, mình lại tưởng là tốt. Rồi, thanh niên này AFK này lại có mạng rồi, 20. Ngộ không là team mình chơi cũng rất là hay đấy. Sang đây, ra đây. Rồi, thanh niên này lên bảng rồi, lên bảng chắc với mình luôn. Đây, còn chạy đâu. Rồi, 30, rất là hên mạng. Hình như lại toàn muốn thanh niên bên kia toàn muốn ra để nộp mạng cho mình như sao. Thanh niên thì bay vào trụ của bên mình để trụ bắn, còn thanh niên này lại team mình lại đang nhiều người, thanh niên lại ra để nộp mạng luôn. Đấy, ra thì phải. Rồi, ra rồi, có bùa xanh rồi. Nagaroth này là phải có bùa xanh cơ, đi khắp bản đồ luôn, có bùa xanh ấy. Rồi, ăn mấy đám lính này mình sẽ đi ganh. Rồi, hình như là không cần phải ganh luôn, bên mình chơi rất là hay. Còn mình sẽ ăn con rơi quỷ này luôn. Ăn con rơi quỷ này mới lên mid mình đang yếu. Đây, mid mình rất là yếu. Rồi, thanh niên này có lên bảng không? Chắc chắn là lên rồi, không có đường chạy nữa rồi. Rồi, còn voi Mammoth của mình đã ăn được cái mạng. Voi Mammoth cài ép mạng rất là hay đấy. Lại bị voi Mammoth cài ép mạng các bạn ạ. Đấy, đừng có ham, để mình ăn rồi mạng của bạn sẽ không chết đâu, để mình vào ăn thôi. Bạn đã cứ nhảy vào làm gì, bạn cứ tham mạng như thế là chết đấy các bạn. Rồi, không có bùa. Rồi, lại có mạng rồi thanh niên. Quả lúc nãy là mình tưởng mình không ăn được mạng,
thì mình nhảy sang nó có cái chiêu hai đánh rất là xa. Nhân Joker này, bắt Joker nào, ăn được không này? Rồi, tôi bỏ đi. Mình đang hết sắp hết mana, mình phải ăn cái rồng này, mình sẽ xuống ăn mana luôn. Ăn con rồng để cho nó xanh tí, cái đồng đội mình chơi cho nó tự tin hơn. Rồi, ok. Đây, mình thấy trang phục này rất là gọn gàng. Các bạn được không? Chơi rất là sướng. Màu đỏ của lửa đây. Đây là chiến binh hỏa ngục của lửa đây. Rồi, mình sẽ sang cái bùa. Hình như là không có bùa nào. Thanh niên này, bắt được không chứ? Ôi trời ơi, bên kia lại có cái tên kia này. Liệu có chạy được mạng này không? Ôi trời, mình tưởng là cái trụ này ra được như thế. Ôi ra mày quá. Rồi, một cách thoát chết là siêu bá đạo. Thoát tiếp là siêu thần, lên thần luôn. Một cú thoát chết rất là mạnh. Khi có cái trụ mình băng qua trụ là chắc chắn là chết rồi, nên là mình sẽ băng qua cái tường đấy, nhưng mà tường lại có ma lốc ở bên ngoài thì mình làm sao mà đỡ nổi. Rồi Joker chơi rất là hay. Thôi lôi lời thôi. Đây rồi, bùa có ra không? Làm chút để hồi lại cái máu của mình đây. Về lề ăn lại cái bùa đó các bạn nha. Bùa xanh đây. Bây giờ tỷ số đó là 404. Rồi, số rất là đẹp, 404. Đâu rồi, thanh niên đâu? Ra nó lại bay lên kia, mình lại ulti hụt rồi. Ulti hụt thì phải trả lại mạng lại thôi. Đấy, rất là hay. 5-4-5-0 rồi. Rồi, ăn rồng nào. Team mình đang rất là xanh. Rồi thanh niên giành 2 luôn, ăn 2 chưa? Rồi voi ma mút ăn 1 mạng. Ai ra toàn thanh niên KS mạng thôi. Mình ra tay trước phải. Ôi giời ơi, ngộ không suýt chết. Ngộ không có chết không? Đừng có bắt ngộ không. Rồi ngộ không lại KS mạng của mình. Ngộ không mà phải KS mạng thế chứ, đó là mình cứu thì chạy đi để mình ăn mạng chứ, sao lại KS mạng thế? Thế ngộ không lại bảo là gà này. Nếu mà mình không ra kịp thời, mình không hất tung kịp thời lúc nãy thì ngộ không chắc chắn là lên bảng rồi. Sao lại hai thanh niên khác đội này là chửi nhau rồi? Đâu, mình cũng test tướng mà. Bên kia là nói team của mình là test tướng đấy, nhưng mà mình lại không test tướng đâu. Mình test tướng nhưng mà lại mình không đấy. Tất nhiên nói team mình là có thông cảm, còn bên kia thì chỉ là test tướng thôi. Bên nhà mình cũng chỉ là test tướng thôi mà. Rồi rồi phá được trụ. Con roi khi mà quất nó một phát là vào trụ là êm ngay đó, vào lên bảng ngay.
mạng tinh của mạng chơi ở cái bản thử nghiệm này là rất là giật. Đây các bạn thấy không, giật quá. Rồi lại mạng, bây giờ sang lại công ty, lại có mạng rồi các bạn ạ. Lại chém được mạng. Ôi rồi lag rồi. Ôi rồi thôi tôi đâu rồi. Lag một phát là nó chạy vào cái cái trụ chính của nó, là cái ông thì soi rất là kinh. Những con máu giấy như mình thì một đạn thôi đã đủ chết rồi. Rồi nên là ăn rồng cho team mình xanh tí. Đâu Butterfly Butterfly lên bảng chưa? Ra may là có Maloc thì chắc chắn là Butterfly rồi. Chết chắc chắn với mình rồi. Giọng của mình hôm nay là hơi nhỏ nên các bạn cố nghe nha các bạn nhé. Mình đang bị ốm nên cũng cố gắng làm clip cho các bạn xem. Đâu này, ra đây thôi, vào tôi ra một chém cùng Maloc thôi. Quả lúc nãy thì cũng chắc chắn là khoảng 1.500 máu rồi. Maloc này có sát thương rất là chuẩn đấy các bạn. Rồi một trụ để rỉa cái trụ này đi. Hay thằng Ngộ Không là chưa lên chứ nhỉ? Sao còn ở nhà để farm thế? Anh em chuẩn bị là combat rồi lại ở nhà farm Ngộ Không. Ngộ Không đâu? Ngộ Không làm gì thế? Rồi không có Ngộ Không, team mình cũng đẩy lên luôn. Rồi ăn cái lính để nó đẩy trụ ra. Mình đã tưởng cái lính đấy nó vào rồi. Rồi anh em lại có bát rồi hả? Đây lên bảng chưa? Lên bảng này. Đây là hết mana, lại sắp hết máu rồi. Hết mana là không ổn đâu anh em ơi. Và đẩy trụ đây này. Đây đẩy trụ đây. Ôi rồi ơi, hết mana rồi. Chán thế, sao lại hết mana lúc này chứ? Đâu rồi? Bùa đâu anh em ơi. Bùa đâu, lòi ra, bùa đâu, lòi ra. Ôi rồi ơi, Ngộ Không ăn hết bùa rồi. Ngộ Không chỉ đi farm thôi. Bên này có bùa không anh em ơi? Lòi cái bùa ra đây để ăn cứu team phát nào. Ôi rồi, không còn bùa nữa. Còn bùa. Ôi rồi, Ngộ Không để cho mình đi. Được rồi. Mình lại tưởng là không ăn được bùa mà pha lúc nãy cơ. Rồi con này cố gắng win nha anh em nha. Đây, hiệu ứng của con này rất là đẹp. Nếu mà là đến lúc ra mắt thì chắc chắn là bán ở trong hình như là sẽ bán trang phục này, sẽ bán quân huy đấy. Bởi vì một trang phục của Nacross Bad Boy công nghệ bán ở trong đá quý rồi, nên chắc chắn trang phục này sẽ bán ở trong quân huy.
Rồi, Còn video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn và mọi người đã xem video của mình nha. Chia sẻ và đăng ký kênh nha. Bye bye. Anh không biết hoa nga đang làm gì, anh không biết tiếng thủy dở dang.